liếm cô cô cầm cổ hưng cùng liếm đuôi chân mi khmer ngô ngân rún tiếng chú chết mê hà tí tùl từng lênh tùl án u xa đạn lỡ thlốp tư xa la mê chân chân đá chạm tê cất cây xa bố chi chút tiếng thoát đi lộn ninh khuyết đi chi vi pro mô chôn thay nê thông nông khô chui chia xa xây niềng ta đe xa đam chơi một tuần xây ỏi miếng du chân từng pliêng hồ ngày nâng tấm tên em ôi cái nhóm sâu mơ bốn tên cài rùm thân yên lên sợi ô tấm tên em nè hô một vơ vây cái anh sâu sợi kê chống mê ta tấm bơm thông tên vui lên tăng tí rồi xin công trình lên hầm bùng xuống tê và đau ở đêm trời bên ông trong chân chỉ và nhóm cắn thoai cây xa xuống tay chân đã miếng bro này.